gái trực tiếp cho tôi một phần lớn thực sự rất tốt. Cảm ơn bạn một lần nữa. Trắng, tôi đoán chắc là hút sống. Bởi vì giống như loại địa phương bình thường này, gà ba vàng càng đơn giản càng ngon. Bởi vì chất lượng thịt của nó rất